Ảo thuật bay lơ lửng ư? Rất nhiều ảo thuật gia đã từng biểu diễn rồi, như các nghệ sĩ đường phố hay ảo thuật gia chuyên nghiệp, chắc hẳn mọi người đều đã từng xem qua. Nhưng hôm nay, tiết mục ảo thuật bay lơ lửng mà chúng ta xem cũng tương tự, nhưng có thể nói đây là phiên bản nâng cấp và còn đáng xem hơn. Chúng ta hãy cùng xem tiết mục dự thăng bằng phiên bản nâng cấp này rốt cuộc là thế nào và tiện thể vạch trần bí mật đằng sau nó. Buổi biểu diễn diễn ra như thế này, ảo thuật gia trước tiên lên sân khấu xếp 2 chiếc ghế thành một hàng, sau đó đặt một tấm ván gỗ lớn lên trên. Sau đó, trợ lý của ảo thuật gia đi lên, giúp thầy mình lấy một chiếc khoan điện xuống. Ảo thuật gia đã đo lường sự cân bằng của tấm ván, xê dịch nó một chút trên ghế để đặt nó thật vững chắc. Sau khi xong, ảo thuật gia đã khoan 2 lỗ trên tấm ván rồi cắm 2 thanh sắt lớn vào đó. Tiếp theo, ảo thuật gia đặt một khối vuông để kê chân lên tấm ván và người trợ lý đứng lên trên đó. Ảo thuật gia nói, chúng ta hãy bắt đầu với một màn khởi động đơn giản, không có gì khó cả. Nói rồi, ông rút khối kê dưới chân người trợ lý ra. Lúc này, cô trợ lý lơ lửng giữa không trung nhờ vào 2 thanh sắt đó. Đến đây thì thực ra cũng chưa có gì lạ, vì dù sao cũng có 2 thanh sắt chống đỡ nên việc treo người được là bình thường. Nhưng hành động tiếp theo đã khiến mọi người kinh ngạc. Ảo thuật gia rút một thanh sắt ra, nhưng người trợ lý vẫn lơ lửng vững vàng giữa không trung. Chỉ dựa vào một thanh sắt đó để giữ thăng bằng. Trời ơi, trông thật phi khoa học. Để chứng minh rằng người trợ lý thực sự chỉ lơ lửng nhờ thanh sắt đó mà không có mánh khóe nào khác, ảo thuật gia còn cố ý lấy một chiếc thước dây quấn một vòng quanh người cô, ý là không có kết nối nào khác. Bạn nghĩ vậy là xong rồi ư? Màn ảo thuật vẫn chưa kết thúc đâu. Ảo thuật gia nâng cấp mánh khóe lên một bậc nữa, ông thậm chí còn rời một trong 2 chiếc ghế dưới tấm ván đi. Nhưng điều kỳ lạ đã xảy ra, việc này hoàn toàn không ảnh hưởng đến sự thăng bằng của tấm ván và người trợ lý. Làm sao có thể như vậy được? Trợ lý của ảo thuật gia rốt cuộc đã làm thế nào để lơ lửng giữa không trung mà không có bất kỳ sự hỗ trợ rõ ràng nào? Còn tấm ván đó, chỉ dựa vào một chiếc ghế mà làm sao giữ được thăng bằng? Trông thật vô lý, nhưng bây giờ, chúng ta sẽ vén màn bí mật đằng sau màn ảo thuật đỉnh cao này. Trước khi tiết lộ, nếu bạn thấy màn biểu diễn của ảo thuật gia này rất hay, hãy nhớ bấm thích video nhé. Giờ chúng ta sẽ lật tẩy màn ảo thuật kỳ diệu này. Ban đầu, khi ảo thuật gia cho mọi người xem chiếc ghế, ông ấy muốn chứng minh rằng chân ghế không bị hàn xuống sàn và cũng không dùng bất kỳ thủ thuật nào khác để cố định nó. Tại sao lại làm vậy? Để làm cho việc chiếc ghế có thể dễ dàng được cố định vào sàn, sau đó trông có vẻ bình thường. Tuy nhiên, dù ảo thuật gia đã khiến mọi người tin rằng chiếc ghế không bị hàn chết xuống sàn, nhưng một cảnh quay đã vô tình ghi lại được một thứ. Đó chính là những con ốc vít trên sân khấu. Để che giấu điều này, ảo thuật gia đã khá danh mãnh. Trước khi nhấc ghế lên, ông đã đặt một tấm ván phía trước ghế để che đi, nhưng xui xẻo thay, máy quay vẫn ghi lại được những con ốc vít này. Thực ra, trên sân khấu có 2 chiếc ốc vít lớn được bắt rất chặt, chúng được thiết kế đặc biệt để chịu lực, vô cùng chắc chắn. Khi ảo thuật gia đặt ghế xuống, ông đã rất khéo léo lồng 2 chân trước của chiếc ghế vào những con ốc này. Những chiếc ốc vít này được nối với sân khấu một cách cực kỳ chắc chắn, việc chống đỡ trọng lượng này chỉ là chuyện nhỏ. Chiêu này ngay cả vũ vương lừng danh như Michael Jackson cũng từng sử dụng. Được rồi, vậy là bây giờ chúng ta đã hiểu tại sao chiếc ghế có thể chịu được một trọng lượng lớn như vậy. Tất cả là nhờ 2 chân của nó đã được cố định chắc chắn ở đó. Tiếp theo, hãy nói về tấm ván gỗ. Làm thế nào nó có thể chịu lực và được đặt chắc chắn trên ghế như vậy? Ở đây cũng sử dụng một chiêu tương tự. Bạn có thể thấy khi ảo thuật gia giả vờ đo lường tấm ván và di chuyển nó qua lại một chút. Thực ra ông ấy đang lén lút dùng những chiếc móc ẩn để móc tấm ván vào ghế. Để chứng minh điều này, bạn hãy xem, một đầu của tấm ván được treo trên ghế, còn đầu kia thực ra chỉ lơ lửng như vậy thôi. Được rồi, bây giờ chúng ta hãy tìm hiểu xem làm thế nào thanh sắt đó lại được cắm chắc chắn vào tấm ván này. Bạn thử nghĩ xem, với một trọng lượng lớn như vậy đè lên, tấm ván này theo lý thuyết đã phải gãy làm đôi từ lâu rồi. Nhưng nếu bạn nhìn kỹ, bạn sẽ phát hiện ra tấm ván này hoàn toàn không phải làm bằng gỗ nguyên khối. Thực ra, nó là một tấm sắt được bọc một lớp vani gỗ bên ngoài. Bên dưới nó đã có sẵn 2 lỗ, chỉ là được che lại bằng những mảnh gỗ mỏng. Ảo thuật gia giả vờ dùng khoan điện để khoan lỗ, nhưng thực chất chỉ khoan thủng lớp vỏ mỏng đó. Thế nên chúng ta mới thấy khi cắm thanh sắt vào lỗ, nó đi vào rất sâu. Điều này chứng tỏ trên tấm sắt vốn đã có sẵn lỗ để thanh sắt có thể cắm vào một cách chắc chắn.
Cuối cùng, chúng ta hãy nói đến phần cốt lõi nhất, cô trợ lý đó, trong tình huống không thấy bất kỳ sự hỗ trợ nào, rốt cuộc đã làm thế nào để đứng vững chỉ bằng một thanh sắt? Mọi người có biết không, để thực hiện những màn biểu diễn bay lơ lửng này, các nghệ sĩ đường phố và ảo thuật gia đều phải sử dụng những cơ cấu đặc biệt. Đúng vậy, ở đây cũng sử dụng một phương pháp tương tự. Người trợ lý đó đã giấu một bộ khung đỡ bên dưới chiếc váy của mình. Nếu bạn nhìn kỹ quần áo của cô ấy, bạn có thể thấy những vết hằn do bộ khung đó thỉnh thoảng lộ ra. Khi người trợ lý đứng cạnh thanh sắt, bạn có thấy cô ấy đang loay hoay làm gì đó không? Thực ra, cô ấy đang tìm cách lắp bộ khung đỡ trên người mình vào bên trong ống sắt rỗng đó. Khi việc này hoàn tất, nhờ vào hệ thống hỗ trợ này, toàn bộ phần biểu diễn sau đó trở nên dễ như trở bàn tay. Khi buổi biểu diễn kết thúc, lúc người trợ lý cần tách ra khỏi thanh sắt, bạn có thể thấy động tác của cô ấy hơi vất vả, đó là vì cô ấy phải rút bộ phận trên người mình ra khỏi thanh sắt. Còn nữa, khi màn ảo thuật kết thúc, bạn hãy nhìn dáng vẻ cúi chào của cô trợ lý, có phải rất gượng gạo không? Đó là vì bộ khung trên người cô ấy, từ vai đến đùi, đã bị cố định, nên không thể cúi người xuống được nhiều. Vậy đó, đây chính là cách mà ảo thuật gia và trợ lý của mình đã hợp tác để đánh lừa tất cả chúng ta bằng màn ảo thuật siêu phàm này. Nhưng bây giờ bạn đã biết mánh khóe đằng sau nó rồi. Chúng tôi đã rất nỗ lực để mang đến cho các bạn những video tuyệt vời như thế này. Nếu bạn thấy phần giải mã ảo thuật này thú vị, hãy nhớ bấm thích video để ủng hộ chúng tôi nhé. Nếu bạn là khán giả mới, đừng quên bấm đăng ký và nhấn thích video, đó là sự ủng hộ lớn nhất dành cho Hoàng Phước Review.